Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên bàn bạc. Ngày xưa, ở một thiên hà xa xôi, câu chuyện của chúng ta bắt đầu. Star Wars, Chiến tranh giữa các vì sao, loạt phim sử thi không gian thành công nhất và có tầm ảnh hưởng toàn cầu, trải dài qua nhiều thế hệ. Ngoài nội dung gây cấn, kỹ xảo hoành tráng với kiếm laser, thân lực, một trong những yếu tố làm nên thành công của Star Wars chính là phần âm nhạc tuyệt vời của nhà soạn nhạc John Williams. Ngày nay khi nghĩ về vũ trụ, thường mình sẽ gắn liền nó với những bản nhạc điện tử. Nhưng trong Star Wars, John Williams lại sử dụng dàn nhạc giao hưởng với những sáng tác lấy cảm hứng từ nhạc cổ điển. Và kỳ diệu thay, những giai điệu cổ điển đó lại trở thành một yếu tố không thể thiếu trong một bộ phim mang màu sắc tương lai. Giờ mình hãy xem cách John Williams đưa Holst, Korngold, Tchaikovsky, Stravinsky lên vũ trụ như thế nào nha. I love you. I know. Tài năng của John Williams không chỉ dừng lại ở đó, ông còn dùng những bản nhạc cổ điển này để miêu tả nội dung bộ phim, từ bối cảnh đến những cảm xúc không thể diễn tả bằng lời. Một trong những bản nhạc xuất hiện đầu tiên trong loạt phim là bản Duel of the Fates, tạm dịch là Cuộc chiến của số phận, với phần hợp xướng mở đầu đầy kịch tính như một lời mời gọi. Ở đây Williams sử dụng một bài thơ bằng tiếng Phạn để làm lời cho bản hợp xướng này. Bài thơ này có tên Trận chiến của cây.
Dưới gốc rễ, một cuộc chiến kinh hoàng đang diễn ra, và ở đằng sau là một cuộc chiến dữ dội khác. Và cứ như thế, bản nhạc mở ra một cuộc chiến thực sự giữa hai phe, mà chỉ cần nghe nhạc thôi cũng có thể cảm nhận được sự rượt đuổi giữa hai bè khác nhau. Đây là bè đầu tiên, đại diện cho một thế lực, và thế lực tiếp theo xuất hiện. Ngoài bối cảnh, mỗi một nhân vật cũng sẽ có một leitmotiv đại diện cho họ xuyên suốt phim. Ví dụ như đây là bản leitmotiv của công chúa Leia. Còn đây là leitmotiv nổi tiếng nhất dành cho nhân vật Darth Vader từ khi còn bé đến lúc mất đi. The chosen one the boy may be. Nevertheless, grave danger I fear in his training. I am your father. Không chỉ có những cuộc chiến, John Williams cũng sử dụng âm nhạc cho những cảm xúc lãng mạn như tình yêu của Han và công chúa Leia, hay chuyện tình buồn của Anakin và Padme trước khi anh ta biến thành Darth Vader. Và không thể không kể đến leitmotiv dành cho sức mạnh vô hình, thần lực, với đại diện là Luke Skywalker, con trai của Darth Vader. Trước khi mất, Padme đã nói với Obi-Wan về Darth Vader như sau: vẫn còn sự lương thiện trong anh ấy. Và cô đã đúng, sự lương thiện đó chính là Luke Skywalker, con trai của họ. Cảnh Luke ngắm nhìn hai mặt trời là một trong những thước phim điện ảnh đã đi vào huyền thoại, với phần âm nhạc chứa đựng tất cả hy vọng, ước mơ, đánh dấu một bước ngoặt cho nhân vật này. Trong phần mới nhất của Star Wars, Jedi cuối cùng, khi Luke gặp lại Leia, một lần nữa bản nhạc này lại vang lên. Nhưng rồi Williams không ngừng lại ở đó, ông kết hợp nó với leitmotiv của Leia. Và rồi leitmotiv cho chuyện tình của Han và Leia. Sau đó là một giai điệu mới xuất hiện, được lặp đi lặp lại với cường độ tăng dần. Giai điệu này một lần nữa được lấy cảm hứng từ một bản nhạc cổ điển, vở Electra của Strauss. Thì trong vở opera này, đây là cảnh hồn ma của Agamemnon quay về gặp con gái Electra. Và trong phim, Luke cũng xuất hiện trong trận chiến dưới hình ảnh phản chiếu. Và bằng âm nhạc, John Williams muốn đưa ra một gợi ý từ đầu rằng Luke không thật sự xuất hiện trong cuộc chiến này.
Chỉ bằng những bản nhạc trong Star Wars, John Williams đem những bản nhạc cổ điển cách đây hơn 100 năm đến với công chúng và khiến công chúng nghe đi nghe lại những bản nhạc đó một cách say mê. Ông đặt chúng vào từng bối cảnh khác nhau, dùng âm nhạc để vẽ nên nhân vật cùng với những chiều sâu tâm lý phức tạp. Dùng âm nhạc để tạo ra những cuộc chiến, những chuyện tình, và dùng âm nhạc để đưa mình đến một thiên hà xa xôi. Giờ mình hãy kết thúc bài hôm nay bằng lời của đạo diễn Steven Spielberg dành cho sự nghiệp của John Williams. Không có John Williams, xe đạp không thể nào bay được. Cây chổi trong trận Quidditch cũng vậy. Không có người đàn ông nào mặc áo choàng đỏ, và cũng không có thần lực hay khủng long trên trái đất. Chúng ta cũng không ngạc nhiên, không khóc và cũng không tin vào điều gì cả. John, bằng tài năng âm nhạc của mình, đã biến những điều không thể đó thành hiện thực và bất diệt trong tâm trí của hàng tỷ người.